Dạ. Đừng lo xa. Suốt đời này ta sẽ không gặp mặt của hắn nữa. Yên tâm đi, em sẽ không làm hại cổ đâu. Em chỉ muốn cho cổ suy nghĩ cho thật là kỹ. Đại ca, anh muốn cổ ở lại bên cạnh của anh có phải không? Không, không thể để cho cổ ở bên cạnh của anh. Cái ý định trả thù của cổ đã đốt điên đầu của cổ rồi. Cổ có thể làm bất cứ chuyện gì. Hãy chịu ý của đại ca, để cho cổ ở lại. Ta không muốn ở. Các người không sợ ta hại chết hắn sao? Hưng mi nhỏ. Dạ. Bồng Hoàng Thái Cực vào trong phòng của Chư Anh và Đại Thiện. Dạ. Nếu như muốn gặp mặt Hoàng Thái Cực thì phải hầu hạ lão già cho sớm ngày bình phục. Dùng con trai của ta để uy hiếp ta. Ta là Phước Tấn, Hoàng Thái Cực cũng là con trai của ta. Không, nó là con trai của ta, là con của ta. Nó đương nhiên là con của ngươi rồi. Nếu ta là ngươi, ta sẽ suy nghĩ nhiều hơn về con trai của ta. Na Tệ, hãy trao thuốc cho Mạnh Cổn. Mạnh Cổn, ngươi hãy suy nghĩ cho rõ ràng đi. Nếu lão già có bất cứ chuyện gì xảy ra, ai cũng đừng có hòng sống sót. Ta sẽ ở bên người, ở bên tất cả những đứa bé. Tất cả đều chết. Lão già, Y quan cho biết bệnh tình của ông không có gì đáng ngại. Uống thuốc xong ngủ một giấc cho khỏe sẽ lành lại ngay. Em sẽ thường tới để thăm anh. Nói cho thì về biết, chú ý nhất cử nhất động của cổ. Có bất cứ chuyện gì lập tức báo cho ta biết. Tại sao lại bắt ta ở lại bên cạnh của ngươi? Không lẽ ngươi không sợ ta trả thù cho đại ca sao? Nếu như không phải ngươi đang bị trời cao trừng phạt, trở thành đáng thương như vậy, nếu như không phải con trai ta vẫn còn đợi dòng sữa của ngạn nương nó, ta sẽ không để cho người sống sót ở trên cõi đời này. Ta cứ tưởng rằng ta đã lớn khôn rồi, có thể nhìn rõ được một người, nhưng cuối cùng vẫn không nhìn được người. Ta đã từng nói, ngươi là người đầu tiên làm cho ta nhớ nhung ở trong lòng. Nhưng không ngờ người đàn ông đó lại là người quá ích kỷ, giả dối, tàn bạo. Cát, chuyện này như thế nào vậy? Tại sao họ lại bằng Hoàng Thái Cực đi? Nó khóc là dữ lắm. Tại sao lại như vậy? Tại sao vậy Cát?
Tâu Tẩu, bình thường không ngờ anh cổ lại cương quyết tới như vậy. Em thật sự rất lo. Em khỏi cần lo, vì Hoàng Thái Cực cũng không bao giờ làm chuyện bậy đâu. Nhìn thấy anh của em như vậy, cái tay ách ở trước mắt của ảnh khó mà vượt qua. Em phải đi dịp Hách Đi dịp hết. để mời Đông Ca trở về. Không được, Kim Đại Kiết bây giờ chắc chắn đã hối hận rồi. Ông đã hối hận, không có xông vào trong phủ đô đốc, không từ thắng xông lên chiếm lĩnh Kiến Châu. Bây giờ anh tới đó không phải đúc đầu vào chỗ chết sao? Cũng vì đại ca, không còn cách nào khác. Thư nhĩ Hà Tề, Na Tề nói rất đúng. Bây giờ em tới đó không có kết quả đâu. Chị nghĩ phải để cho Hân Ni Nhã về đó, mang tình hình ở đây nói cho Đông Ca biết, để cổ tự tìm cách đi. Tẩu tẩu nói như vậy, ý kiến rất là hay. Ô, đừng khóc ngoan. Đừng khóc. Xuân Nhi, ai làm cho Hoàng Thái Cực khóc tới như vậy, ta sẽ không tha cho người đó đâu. Phu nhân, không có ai đụng tới hết. Từ lúc bạn qua đây đã khóc như vậy rồi, không có ai dỗ được. Ngoan. Ai nói dỗ không được. Xem nè, không phải đã dỗ được rồi sao? Mẹ con của chúng tôi thật sự có duyên đó. Thôi, được rồi, đừng khóc, ngoan. Lúc nãy chắc là Thái Cực tưởng lầm là Mạnh Cổ Phước Tấn đó. Phu nhân, Mạnh Cổ Phước Tấn đã hầu hạ lão già uống hết chén thuốc rồi. Ta biết mà, Ngạc nương của con chắc chắn sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Hoàng Thái Cực của chúng tôi cũng sẽ ngoan ngoãn nghe lời nữa. Cát Cát, canh ba rồi. Thôi Cát Cát đi nghỉ đi. Lúc nãy em có ra coi thử, Phước Tấn đã ru Hoàng Thái Cực ngủ rồi. Cát Cát yên tâm, họ không có làm gì Thái Cực đâu. Hương Ni Nhã nói với em, ngày mai cô sẽ trở về Diệp Hách. Cát Cát có gì muốn nhắn lại với họ hay không? Lão già bệnh như vậy, thật tội nghiệp quá à. Bình thường cái nét làm cho người ta giật mình, bây giờ đã không còn thấy đâu hết. Cát Cát, tôi hãy tha thứ cho ổng đi nha. Tấm lòng của Cát Cát em hiểu nhất đó. Cát Cát hận, nhưng nhìn thấy ổng bây giờ như vậy lại tội nghiệp nữa. Đại bối Lạc cũng không thể nào sống vậy. Dù sao Cát Cát cũng là người của lão già. Nếu như không chịu tha thứ cho ổng, chính vì người chết không thể sống lại nên ta mới không tha thứ cho ảnh. Nhưng mà ta thật sự không ngờ. cô không ngờ ổng thật lòng thật dạ đối với Đông Ca Cát Cát như vậy. Ta biết là ảnh thương Đông Ca, nhưng không ngờ là yêu sâu sắc như vậy. Y quan cho biết, lưỡi dao kia nếu như đâm sâu một chút thì ông đã mất mạng rồi. Có lẽ Na Tề Á nói rất đúng. Anh là một người đàn ông đáng cho người ta thương. Nhưng mà Mạnh Cổ ta đã có thể. Ta mãi mãi không yêu một kẻ thù đã giết anh của ta đâu. Không bao giờ. Cát Cát, Cát Cát, Cát Cát làm gì vậy? Em mới về, nghe họ nói mấy ngày đêm cô không ăn uống. Cát Cát, đó là lỗi của em, là lỗi của em. Hương Ni Nhã, hãy nói cho ta biết, ông có khỏe không? Ông khỏe lắm. Ông kêu Cát Cát bảo trọng. Cát Cát, sao cô lại ở đây? Chỗ này là chỗ cao nhất ở Diệp Hách.
Nhưng ta vẫn không nhìn thấy Kiến Châu, nhìn không thấy Hà Xích. Cát Cát, thôi chúng ta trở về đi. Hân Ni Nhã, anh có khỏe thật không? Có phải có chuyện gì muốn giấu ta? Tình huống của ổng có phải là tệ lắm? Chẳng trách gì trong thời gian này lúc nào ta cũng chim bao thấy ác mộng. Không được, ta nhất định phải đi một chuyến Kiến Châu. Ta phải đi kiếm ổng. Cát Cát không thể đi được. Nếu muốn đi cũng phải nói cho nhị Bối Lạc biết, bằng không lại chuốc lấy phiền phức. Nói cho anh nghe cũng vô dụng thôi. Anh bây giờ không còn là nhị ca của ngày xưa nữa. Không phải, Cát Cát đừng nghĩ vậy. Nhị Bối Lạc cũng thương Cát Cát như là ngày xưa. Nếu bạn không, sẽ không phải binh tới Kiến Châu đâu. Em nghĩ rằng ảnh vì ta hay sao? Đừng nghĩ nữa. Cát Cát, hay là vậy nha. Em về còn chưa gặp nhị Bối Lạc, để em đi năn nỉ cho, ông sẽ đồng ý mà. Dễ sĩ của các ngươi mà muốn tấn công Kiến Châu à? Các ngươi hãy tự mình về tập luyện đi. Luyện không xong thì đừng có tới đây gặp ta. Dạ. Hân Ni Nhã, Nhị Bối Lạc, em về rồi hả? Hân Ni Nhã, lần này anh phải hết lòng đền đáp em. em đâu có làm gì đâu. Tấn công Kiến Châu, em đã có công đầu. Anh cứ nghĩ rằng Nỗ Nhi Hà Xích là một con cọp không ai dám đụng tới. Lần này đụng vào, anh mới biết rõ lần trước bại binh là bởi vì có nguyên nhân. Chỉ cần dịp hết của chúng ta phấn phát đầu cường, con cọp đó không có gì đáng ngại. Vì nhị Bối Lạc, làm sao để cảm ơn em đây? Anh biết rõ em cần cái gì. Cần cái gì? Đừng nóng ruột. Đợi đại thế định rồi, anh sẽ rất rền rang để cưới em làm phu tấn. Anh nói cái gì hả? Hân Ni Nhã, em còn nhớ khi em mới tới phủ này hay không? Em là một em bé gái nhỏ như vậy. Chỉ thoáng một cái thôi, một con chim rừng đã trở thành một chim phụng hoàng, làm cho người ta lé mắt. Được rồi, chúng ta đi gặp Lâm ca để khuyên cô ấy nha. Hả? Đã gặp rồi. Nhị Bối Lạc, em muốn năn nỉ giùm Đông ca Cát Cát cho cổ đi Kiến Châu, đi thăm Nỗ Nhĩ Hà Xích. Nếu nhà em tới năn nỉ à? Họ thật tình thương yêu nhau. Lần này em trở về vừa gặp Cát Cát em đã khóc.